정보와 사회. xã hội thông tin hóa. 여러분은 어디에서 정보를 얻어요? 여러분이 자주 사용하는 것에 대해 이야기해 보세요. Các bạn nhận thông tin từ đâu? Hãy nói về cái mà các bạn thường xuyên sử dụng. 인터넷 포털 사이트. Cổng thông tin điện tử Internet. 뉴스를 보다. Xem tin tức. 검색을 하다. Tìm kiếm. 이메일을 주고받다. Nhận gửi email. 스마트폰 채팅 앱. Ứng dụng trò chuyện trên điện thoại thông minh. 대화하다. Trò chuyện. 사진, 동영상을 전송하다. Gửi hình ảnh, video. 단톡방을 만들다. Tạo nhóm chat Kakatan. SNS. Dịch vụ mạng xã hội. 글, 사진, 동영상을 올리다. Đăng bài viết, hình ảnh, video. 댓글을 달다. Để lại bình luận. 동영상 재생 사이트. Trang web, site, trình chiếu lại video. 동영상을 보다. Xem video. 동영상을 올리다. Đăng video. 드라마, 영화를 보다. Xem phim truyền hình, phim điện ảnh. 여러분은 인터넷에 접속해서 주로 무엇을 해요? Các bạn kết nối Internet chủ yếu làm gì? 인터넷에 접속하다. Kết nối Internet. 검색창에 검색어를 입력하다. Nhập từ tìm kiếm tại thanh tìm kiếm. 회원 가입을 하다. Đăng ký thành viên. 개인 정보를 입력하다. Điền thông tin cá nhân. 개인 정보 이용에 동의하다. Đồng ý sử dụng thông tin cá nhân. 사진, 동영상을 다운로드하다. Tải hình ảnh, video xuống. 필요한 자료를 복사하다. 자료를 저장하다. Lưu hay sao lưu tài liệu cần thiết. 정보를 다른 사람과 공유하다. Chia sẻ thông tin với người khác. 이링씨, 이사했다면서요? SNS에 올린 사진을 봤어요. Di Riêng, nghe nói cậu đã chuyển nhà. Tớ thấy hình cậu đăng lên mạng xã hội. 내 직장 때문에 그렇게 됐어요. Vì nơi làm việc nên tớ đã làm thế. 호엔 씨가 이번에 토픽 4급 시험에 합격했다면서요? Huynh nghe nói là lần này cậu đậu TOEIC cấp 4A. 네, 정말 열심히 공부했거든요. Tớ đã học rất là chăm chỉ đó. 우리 아파트 앞에 큰 마트가 생긴다면서요? Nghe nói trước căn hộ của chúng ta có một siêu thị lớn hả? 동생의 키가 엄청 크다면서요? Nghe bảo em cậu cực kỳ cao à? 자시대 씨, 어제 친구들과 모임을 했다면서요? Jamshid, nghe nói hôm qua cậu họp mặt bạn bè à? 이링 씨, 휴가 때 고향에 간다면서요? Di Riêng, nghe nói cậu về quê lúc kỳ nghỉ à? 엄청. Vô cùng, cực kỳ. 이링 씨, 뭘 검색하고 있어요? Anh Y Liên, anh đang tìm gì vậy? 친구 결혼식에도 참석할 겸 부모님도 뵐 겸 고향에 다녀오려고 비행기표를 보고 있어요. Tớ định về quê vừa đi dự lễ cưới của bạn vừa tiện thăm bố mẹ nữa nên là đang xem vé máy bay. 안젤라 씨는 시간이 나면 보통 뭘 해요? Angela thường làm gì khi rảnh? 저는 운동도 할 겸 스트레스도 풀 겸 자전거 타는 것을 좋아해요. Tớ thích chạy xe đạp vừa vận động vừa xả stress luôn. 친구들과 맛있는 음식도 먹을 겸 이야기도 나눌 겸 맛집에 가기로 했어요. Tôi quyết định đến nhà hàng cùng với các bạn vừa ăn vừa trò chuyện vui đùa luôn. 주말에는 옷도 살 겸 친구도 만날 겸 해서 백화점에 가려고 한다. Tôi định cuối tuần đi trung tâm thương mại để mua quần áo sẵn tiện gặp bạn bè luôn. 날마다 공원에 가다. Mỗi ngày đến công viên. 운동을 하다 강아지 산책을 시키다. Tập thể dục, dẫn chó đi dạo. 날마다 공원에 간다면서요? Nghe nói ngày nào cậu cũng đến công viên à?
네, 운동도 할 겸 강아지 산책도 시킬 겸 날마다 공원에 가요. Vâng, mỗi ngày tới đều đến công viên vừa tập thể dục vừa dẫn chó đi dạo. 요즘 자격증 공부를 하고 있다. Dạo này đang học giấy chứng nhận. 자격증을 따다 다양한 취업 정보를 얻다. Lấy chứng nhận, nhận được nhiều thông tin việc làm đa dạng. 한국어 수업에 빠진 적이 없다. Chưa từng bỏ lỡ một lớp học tiếng Hàn. 한국어를 배우다 고향 친구들과 편하게 수다도 떨다. Học tiếng Hàn, nói chuyện thoải mái với bạn bè cùng quê hương. 한국 드라마를 꾸준히 챙겨보다. Xem đều đặn phim truyền hình Hàn Quốc. 한국어를 배우다 한국 사람들의 사고방식을 배우다. Học tiếng Hàn, học lối tư duy của người Hàn Quốc. 저는 요즘 한국 사람들을 자주 만나요. 한국어 연습도 할 겸 한국 친구도 사귈 겸 해서요. Dạo này tôi thường xuyên gặp người Hàn Quốc. Vừa có thể luyện tập tiếng Hàn vừa có thể kết bạn với người Hàn. 저는 가족들에게 소식도 전할 겸 고향 친구들과 연락도 할 겸 SNS를 자주 해요. Tôi thường xuyên dùng mạng xã hội để vừa có thể báo tin về cho gia đình vừa liên lạc với các bạn cùng quê. 자격증, Giấy chứng nhận. 따다, Đạt, đoạt, được. 꾸준히, Đều đặn. 사고방식. Lối tư duy. 아나이스 씨, 인터넷에서 개인정보가 유출됐다면서요? Anas, nghe nói là thông tin cá nhân bị rò rỉ trên Internet à? 네, 저도 그 기사 봤어요. 자꾸 그런 일이 생겨서 걱정이에요. Tớ cũng đã đọc bài báo đó rồi. Thỉnh thoảng lại xảy ra chuyện đó nên thật đáng lo. 그래서 인터넷을 할 때는 비밀번호도 조금 복잡하게 만들고 자주 바꿀 필요가 있는 것 같아요. Thế nên là khi dùng Internet chắc là cần tạo mật khẩu phức tạp một chút và thường xuyên thay đổi. 사람들이 편리하게 사용하는 인터넷이 이렇게 악용되는 걸 보니까 너무 안타까워요. Thật đáng tiếc khi thấy Internet thứ mà mọi người sử dụng một cách thuận tiện lại bị lạm dụng như thế này. 인터넷은 잘 사용하면 유익하지만 좋은 영향만 주는 것은 아닌 것 같아요. 그러니까 인터넷을 이용하는 우리가 조심할 수밖에 없어요. Internet nếu sử dụng khéo thì sẽ có ích nhưng có lẽ là không chỉ mang lại ảnh hưởng tốt thôi đâu. Vì vậy chúng ta không gì khác là phải cẩn thận khi sử dụng Internet. 악용되다, Bị lạm dụng, bị dùng vào việc xấu hoặc bị lợi dụng một cách xấu xa. 개인정보가 유출되다 비밀번호를 조금 복잡하게 만들고 자주 바꾸다. Thông tin cá nhân bị rò rỉ tạo mật khẩu phức tạp một chút và thường xuyên đổi. 가짜 뉴스가 넘쳐나다 어떤 정보가 맞는지 틀리는지 잘 판단하다. Tin tức giả tràn ngập phải nhận định được thông tin nào là đúng nào là sai. 악성 댓글에 고통받는 연예인. Nghệ sĩ chịu đau đớn vì những bình luận ác ý. 운전 중 스마트폰 사용, 교통사고 증가. Sử dụng điện thoại trong lúc lái xe, tai nạn giao thông tăng. 스마트폰 사용 시간 증가, 중독 문제 심각. Thời gian dùng điện thoại thông minh tăng lên, vấn đề nghiện điện thoại trở nên nghiêm trọng. 인터넷 은행, 개인정보 유출. Ngân hàng Internet, rò rỉ thông tin cá nhân. 운전 중 스마트폰 사용, 교통사고 증가. Sử dụng điện thoại trong khi lái xe, tai nạn giao thông tăng. 스마트폰 사용 시간 증가, 중독 문제 심각. Thời gian dùng điện thoại thông minh tăng lên, vấn đề nghiện trở nên nghiêm trọng. 악성 댓글에 고통받는 연예인. Nghệ sĩ chịu đau đớn vì những bình luận ác ý. 이 기사는 어떤 내용인 것 같아요? Bài báo này nội dung là gì? 왜 이런 일이 생긴 것 같아요? Vì sao lại xảy ra chuyện này? 예나 씨, 어제 뉴스를 보니까 은행 고객들의 개인 정보가 유출됐다면서요? Anna, hôm qua xem tin tức nghe nói rằng thông tin cá nhân của khách hàng ở ngân hàng bị rò rỉ à? 네, 저도 그 뉴스 봤어요. 저도 그 은행에 계좌가 있는데 걱정이에요. Vâng, tôi cũng đã xem tin tức đó. Tôi cũng có tài khoản ngân hàng đó nên tôi lo lắng.
입장, Lập trường, tình huống hoặc tình thế đang gặp phải ngay trước mắt. Hoặc thái độ về tình huống đó. 도대체, Rốt cuộc, tóm lại. 짓, Hành vi, hành động. 해커. Hacker, tin tặc. 스마트폰이 없으면 손이 떨리고 불안하다. Nếu không có điện thoại thông minh tay run và bất an. 스마트폰을 잃어버리면 친구를 잃어버린 느낌이다. Nếu mất điện thoại thông minh cảm giác như mất bạn bè. 스마트폰을 하루에 2시간 이상 사용한다. Sử dụng điện thoại thông minh từ 2 tiếng đồng hồ trở lên mỗi ngày. 스마트폰에 설치한 앱이 30개 이상이고 대부분 사용하고 있다. Có trên 30 app thiết lập trên điện thoại thông minh và sử dụng hầu hết. 화장실에 갈 때 스마트폰을 가져간다. Khi đi nhà vệ sinh vẫn mang điện thoại thông minh theo. 스마트폰 키패드가 컴퓨터 키패드와 같다. Bàn phím điện thoại thông minh giống như bàn phím máy tính. 스마트폰으로 글자를 치는 속도가 손으로 글자를 쓰는 것보다 빠르다. Tốc độ đánh chữ trên điện thoại thông minh nhanh hơn viết tay. 식사 중 스마트폰이 울리면 바로 달려간다. Nếu chuông điện thoại thông minh reo khi đang ăn, lập tức chạy đến. 스마트폰을 보물 1호라고 생각한다. Nghĩ điện thoại thông minh là bảo vật số 1. 스마트폰으로 쇼핑을 한 것이 2번 이상이다. Mua sắm online trên điện thoại từ 2 lần trở lên. 시력이 저하되다. Giảm thị lực. 인터넷을 사용할 수 없으면 무기력해지다. Nếu không thể dùng Internet thì trở thành không có sức lực hay sinh lực. 기억력이 떨어지다. Giảm trí nhớ. 스마트폰 중독에 빠지다. Bị nghiện điện thoại thông minh. 개인 정보가 유출되다. Thông tin cá nhân bị lộ. 가짜 뉴스가 많아지다. Nhiều tin tức giả. 악성 댓글 악플을 달다. Để lại bình luận ác ý. 거북목 증후군에 시달리다. Khổ sở với hội chứng cổ rùa. 의존성, Tính lệ thuộc. 익명성, Tính ẩn danh, nặc danh, giấu tên. 장시간 사용, Sử dụng thời gian dài. 해킹, Hacking, sự đột nhập vào máy tính, việc xâm nhập vào hệ thống máy tính của người khác để làm mất hay làm hỏng thông tin hay chương trình được lưu trong đó. 손쉽다, Dễ dàng. 지나치다, Quá, thái quá. 단절되다, Bị ngắt quãng, bị gián đoạn, bị đoạn tuyệt, bị cắt đứt. 유출, Sự bại lộ, rò rỉ. 사생활, Đời tư, cuộc sống riêng tư. 노출되다, Bị lộ, bị phơi bày. 유용하다, Hữu dụng, có ích. 소홀하다, Chểnh mãn, lơ là, hời hợt, cẩu thả. 스마트폰으로 하는 일, Việc làm bằng điện thoại thông minh. 스마트폰 사용의 문제점, Vấn đề của việc dùng điện thoại thông minh. 스마트폰 사용의 장단점, Điểm tốt xấu của việc dùng điện thoại thông minh. 스마트폰으로 인한 피해, Thiệt hại từ điện thoại thông minh. 간단하다, Đơn giản. 안부, Sự hỏi thăm. 전하다, Truyền, chuyển, trao. 게다가, Thêm nữa, hơn nữa, vả lại. 동영상, Video, hình ảnh động. 전송하다, Truyền tải. 올리다, Đăng lên. 공유하다, Chia sẻ. 전송하다, Gửi, truyền tải. 댓글, Bình luận. 접속하다, Tiếp xúc, kết nối. 입력하다, Nhập. 동의하다, Đồng ý. 엄청, Vô cùng, một cách ghê gớm, một cách khủng khiếp. 자격증, Giấy chứng nhận. 따다, Đạt, đoạt, được.
악용하다, lạm dụng, 판단하다, phán đoán, nhận định, 입장, sự vào cửa, lập trường, 특허, hacker, 진단, sự chẩn đoán, sự phán đoán, 해당되다, được phù hợp, được tương xứng, 키패드, bàn phím, keypad, 저하되다, bị giảm sút, bị kém đi, bị xuống cấp, 무기력하다, không có thể lực, yếu đuối, không có sinh khí, không có sức lực hay sinh lực để có thể làm việc nào đó. 거북목 증후군, Hội chứng cổ rùa, 시달리다, đau khổ, khổ sở, 의존성, tính phụ thuộc, lệ thuộc, dựa dẫm, 해킹, hacking, 지나치다, quá độ, quá, 단정되다, bị ngắt quãng, bị gián đoạn, bị đoạn tuyệt,